Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video trước thì mình đã giới thiệu với các bạn về Spring for Apache Kafka và thư viện Apache Kafka Streams. Mình cũng đã giới thiệu với các bạn về class KStream dùng để consume và apply một số cái operation đối với các cái stream message. Thì trong Apache Kafka Stream nó còn có một cái class khác là gọi là KTable. Nó có nhiệm vụ là nắm giữ cái latest value của một cái key. Khi mà các bạn update nhiều message với cùng một key thì KTable nó sẽ nắm giữ cái giá trị mới nhất của cái key đó. Các cái record mới với cùng một cái key thì nó sẽ update cái value cho cái message key đó. Ví dụ ở đây mình có các cái message được publish vào Apache Kafka Topics lần lượt là key là 1 giá trị là A, key là 2 giá trị là B, key là 1 giá trị là C. Thì khi mà sử dụng cái KTable thì các bạn có thể lấy được cái latest value của cái key 1 nó là C và key 2 đó là B. Các bạn có thể consume các cái message và sử dụng KTable để record latest value của các message key bằng cách là khai báo một cái bin của class KTable như sau. Mình sẽ khai báo như sau. KTable, chúng ta sẽ khai báo một cái bin của class KTable như này. Cho cái bin này thì mình sẽ consume một cái topic là customer. Mỗi khi mà có một cái message mới publish vào cái topic customer này thì mình sẽ sử dụng KTable để record lại cái latest value của một cái customer ID. Chúng ta sẽ đặt cái tên bin là customer. Inject cái đối tượng của class stream builder vào. Sau khi consume cái message với KTable xong thì các bạn có thể in ra cái latest value của cái key. Giờ mình có thể sử dụng cái customer này để chúng ta sẽ convert cái message nhận được qua KStream và loop để mà in các cái giá trị key và value. Sau đó chúng ta return lại cái đối tượng KTable này. Mình sẽ comment cái code này đi, bởi vì chúng ta sẽ không sử dụng nó trong cái ví dụ này. Giờ mình sẽ chạy cái ứng dụng này lên. Bây giờ nếu các bạn publish một cái message mới vào cái topic customer, ví dụ như là key là 001, value là khanh, body message, thì các bạn sẽ thấy trong cái console của IDEA một cái message mới được in ra, customer 001, value là khanh. Sử dụng KTable thì các bạn có thể count cái số lượng message có cùng key được publish vào một cái topic. Ví dụ như mình sẽ sửa lại cái khai báo bin cho cái class KTable như sau. Chúng ta sẽ sử dụng cái stream builder để stream cái table là customer. Sau đó chúng ta sẽ group by key. Chúng ta sẽ sử dụng cái phương thức là group by key và chúng ta count cái số lượng message có cùng key. Này nó sẽ trả về một cái đối tượng KTable với cái key là object và value là long, bởi vì chúng ta đang count cái key và value nó là số lượng message với cùng key. Chúng ta sẽ sửa lại cái khai báo cho cái giá trị trả về long. Chúng ta cũng sẽ sửa cái này một xíu. Đó, bây giờ nếu mà các bạn chạy lại cái ứng dụng này, đợi một xíu thì các bạn sẽ thấy trong cái Apache Kafka các bạn sẽ thấy có một cái topic về changelog tên như thế này. Cái Kafka changelog topic này nó được sử dụng để mà có thể review lại cái state của các message key trong trường hợp chúng ta có các cái vấn đề về ổ đĩa lưu trữ đó các bạn. Trong console của IDEA thì các bạn sẽ thấy một số cái dòng log về cái thư viện RockDB. Bản chất là Apache Kafka Streams nó sẽ sử dụng cái thư viện RockDB để lưu trữ giữ cái trạng thái của các cái dữ liệu đó các bạn.
giúp chúng ta có thể query các cái thông tin mà chúng ta muốn. Trong trường hợp mà RockDB nó có vấn đề thì Apache Kafka Stream nó sẽ review lại cái state dựa vào cái Kafka trên log topic này. Bây giờ nếu mà các bạn publish một số cái message vào cái topic customer, ví dụ như ghi là 001, giá trị là anh Nguyễn, publish, ghi là 002, giá trị là hướng dẫn Java, publish, ghi là 001, giá trị là anh. Thì các bạn sẽ thấy trong console của IDEA nó sẽ in ra một cái message như sau: Customer 002 total message là 1, Customer 001 thì total message là 2, tương ứng với cái số lượng message mà chúng ta vừa publish đó các bạn. Để có thể thấy cái việc Ktable nó nắm giữ lấy tịch value của một cái key như thế nào, mình sẽ làm một cái ví dụ khác, sử dụng join để join các cái message của hai cái topic là customer và order. Mình sẽ tạo mới một cái topic là order với cái number of partition là 2. Thì cho cái ví dụ này, đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng cái class StreamBuilder để consume cái message với Ktable. Chúng ta sẽ sử dụng cái phương thức là table. Key value của cái đối tượng Ktable sẽ là string. Đối với các cái message được publish vào cái topic order thì chúng ta sẽ consume nó dưới dạng stream. Cũng key value của cái class KStream cũng là string và string. Bây giờ chúng ta sẽ join các cái message được publish vào cái topic order với cái giá trị được giám giữ trong cái Ktable. Chúng ta sẽ gọi order, chúng ta sẽ join với cái customer. Tham số thứ hai là cái đối tượng của class value joiner. Chúng ta sẽ implement cái phương thức này. Tham số đầu tiên của cái phương thức apply nó sẽ là cái order name, tương ứng với cái value của cái message được publish vào cái order. Tham số thứ hai nó sẽ là customer name, tương ứng với cái lấy tịch value của một cái key. Key ở đây là sẽ là cái customer ID đó các bạn. Đây sẽ là customer name. Các bạn có thể in thông tin order name và customer name ra. Ở đây chúng ta sẽ return một cái giá trị là customer order rate, cái order. Đây sẽ là customer name, cái này sẽ là order name. Cái tham số thứ ba liên quan đến cái phương thức order này là cái tham số về serialization và deserialization. Các bạn có thể sử dụng cái class unit with và sử dụng string cho cái phần serialization và deserialization này. Sau khi có kết quả thì chúng ta sẽ publish một cái message vào một cái topic là enrich orders. Mình sẽ tạo mới cái topic này trong Apache Kafka. Number addition chỉ là 2. Rồi các bạn. Ở này chúng ta sẽ return nó là order. Cái đối tượng trả về sẽ là KStream với key value là string.
Các bạn có thể viết ngắn gọn như vậy, sử dụng lambda equation. Bây giờ chúng ta sẽ chạy lại cái ví dụ này. Lúc này nếu mà các bạn kiểm tra các cái topic của Apache Kafka thì các bạn sẽ thấy có một cái topic mới được tạo trong Apache Kafka. Đó, đây là cái topic mới được tạo. Nó cũng là một cái Kafka changelog topic đó các bạn. Thì nói về các cái Kafka changelog topic, các cái topic này nó sẽ được tạo nếu chúng ta sử dụng các cái stateful operation trong cái ứng dụng của mình. Những cái stateful operation đó có thể là chúng ta count nè, chúng ta aggregate các cái message nè, reduce nè, window by nè và join. Thì như các bạn thấy cho hai cái ví dụ vừa rồi thì mình sử dụng count với lại join, nên có hai cái topic changelog topic được tạo. Nếu bây giờ mà các bạn gửi một message để update cái tên của cái customer 001 thành 001 thành Khanh, và sau đó publish một cái message vào cái topic order với key là customer ID 001, value là table, thì trong console của IDEA các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Order table customer là Khanh. Trong cái topic enrich order các bạn sẽ thấy một cái message với cái value là customer Khanh order cái order table, tương ứng với cái message mà chúng ta build ở đây. Bây giờ nếu mà các bạn update cái tên của cái customer 001 thành Khanh Nguyễn và publish một cái message khác vào cái topic order cũng là key cũng là 001 với giá trị là vegetable, thì các bạn sẽ thấy một cái message được publish vào cái topic enrich order với cái message với cái value là customer Khanh Nguyễn order vegetables. Như vậy là chúng ta đã join thành công các cái message của hai cái topic customer và order sử dụng các cái đối tượng của các cái class là kTable và kStream. kTable thì nó sẽ trả về cái related value của một cái message key, còn kStream nó sẽ consume các cái message được publish vào cái topic order. Để mà delete một cái message key trong kTable thì các bạn có thể send một cái message với cái key tương ứng với cái thông tin mà chúng ta muốn delete và value là null. Ví dụ như nếu bây giờ các bạn publish một cái message vào cái topic customer key là 001 giá trị không có giá trị, thì khi mà các bạn publish một cái message khác vào cái topic order này cũng là 001 luôn, giá trị nó là apple, thì các bạn sẽ thấy trong console nó sẽ không có một cái message nào được in ra cả. Và trong cái topic enrich order nó cũng vậy, nó không có một cái message nào được publish vào. Như vậy là trong cái video này mình đã chia sẻ với các bạn về cái class kTable trong Apache Kafka Stream. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.